Mã Văn Trực trình bày Si Giang, Đảng Lè Cần, Tài Tàng cầm cố Đàm Xuân Kiệm. Trường bài then Dương Lăng Bạc Hồ cầm cố Hoàn Văn Trịch. Thank you.
Phương Dung truyền bài phong sư Lèo Tàng Bạc Hồ Tài Cầm Cúa Triệu Sinh. Bác Hồ Tùng Pò Óc Mè Rinh Điếp Nhân Dân Tò Tùng Điếp Lục Một Tời Sâu Hạnh Phúc Hừ Dân Chay Mày Xe Mỏi Cần Chinh Mát Còn Nằm Mà Hơ Áp Trừ Đàng Cần Việt Nam Lung Loạn Tha Nàng Cần Việt rằng phiên vả lại cần biếc Việt Nam ho mà phong tự phá Nhật văn phường Nhật khóa Nhật na trực nước mắt bằng phe bằng đan tặng cỏ nước bằng giám khẩn đuôi giám tặt giám khẩn bay giàu dít liều tàng bạc bâu phít bâu quen nhật giám khá nhật lệ nhật mắn Na lời rúa búng tắm búng trung Đinh chi căn tèn công hỡi chúa Lệch than kim ngần du tơ tôm Chi chuôn khấn hết nà dung hứ nước Kẻ on dày khu khước khấn tàng nhật giam nhật dung ở giang mưa na tốt then trình bày lèo di chúc bạc hồ Thank you.
nghệ sứ Tú Nông Văn Khang triển bài phong thư Mùa Thu Chữ Bạc Cầm Cúa Đinh Đại. Lầm mùa thu bạch rằm đẹp nở lương, thằng đi nước nằm mương ở chư bác. Nhờ bác mì đây mẹc mùa thu công đảng bác bầu rỡ lùm đầy dân ra chứ ngày ngày bồ lùm nhờ cách mạng thành công ở bươn pét cho nhị bươn cầu đất tòa lương bác đọc bản tuyên hở ngôn hở độc lập khai sinh hở đinh nước Việt Nam hành bạc vọng lừng vang ở thế giới khẩu xin tặng nhân loại Hà Châu lừng danh khóp hoàn cầu ở tư phá được độc lập hôm tòa Bắc Nam mạc tự do hôm ở van ở đinh nước rèo cầm bác ròn việc toàn dân đoàn kết trực mùa xuân ở độc lập và đấu tranh thống nhất Bắc ở Nam vằn này đầy rùng đoán ở đinh nước thỏa niềm tin đảng nước bạc mong nghị quyết đảng mà thân ở mường bản đạt nguyện vọng y đáng xin dân đoàn kết cắn mọi cần ở thực hiện rèo nguyên tắc tự nguyện là đây góp phần sẽ dựng xây ở tổ quốc xây nước rườn chầu mẹc vạn xuân sẽ đền đáp cha công ở đảng bác lầm thu dầm đây mẹc đẹp lương ba đình bác đua nón ở yên ổn bóng lan chùa căn chóm bạc nòn hứa rèo cầm bác cờ son ở bác sáng. Tốt then trình bày chữ ân đảng Bạc Hồ cầm cúa trọng quyết. Nòng ơi trai ơi, khó ban mương vẫn nhằng chứ.
phong biếc lâm cần ngờ bác văn đam bác mà mọi cần của khước dung giang đêm giám kha bằng tài tàng tây tẹp thủ trương ban trương a lượn cần bầu dân ra bằng dưa tính nòng hát bên mưa quay quáng nhờ công ơn của đảng ba hồ văn đây cấm thủ đô kháng chiến ơi à ơi lùng lan vui bằng ôi mùa xuân công hoan triển bạch một lần triển đảng cầm cuốn nâng quốc trấn nửa bần vì duyên con hắn nó lê đào lượm đắm lê bồng thao bắc lê bồng trời lũng lo tăng thóp tông lê luồng tỏ đá bân lùng lương tăng cắm là ngà bầu đầy đào dù tắm ná lê tông nghề đáo nâng từng ván lúng trời thì lại bị bố đắm sang lê bay khóm Việt Nam giờ quê hắn lo là ngà nhà đàn từ đó tắm lê tinh nhà đán năm chập đình trông lê phà nhằng đáng bồ lao bồ quy lê hùa bom xuống cung nhận thua nán phá làng à vì lại bị đông phá phen lê tâm để bom đang cần dần tôi tới đồng bào ơi bi nóng khao lê na mùng giáo khô tàn mà ăn ắc làng à tình bóng vèo hợp ta cắm ma lê nâng ngồi lúc lung sửa khao xưa biọc chung khen cằn cắm sạch quê lê trường quê hãng thiai tàng luồng quá câu làng à cần trông mấy bên lê đông đang lê cần tà
nào bước thắp bò. Đàng lễ cần cái có con lễ phầy, đàng lễ của bồng hơi mãi mãi làng à. Tham cô chưa cần cái câu lễ phầy, kín mắc chưa cần chạy cân trường. Tời là bầu lia đáng sắc lê bay, đáng chi lê lầu bay bầu ngoạc làng à. Lầu chạy đình vương bắc bên na lê ba, lầu thắng quy nồng lầu tốt lê đường. Cần con ngài đen trọng quy lê lại, lửa cách mang đàng khai thấm thắng làng à. Bạn lê đang nấu mặn hơn lê phía, lửa bấu lao phòng ba cứ xanh là ngà. Dương Thị Cao trường liều điệu lượn còi bài Biết ơn Đảng, viết cao trường tập cầm.